Xin chào quý vị, chúng tôi là Sở Y tế quận Fairfax. Video này sẽ cho hướng dẫn cho quý vị để thay đổi ngôn ngữ qua tiếng Việt để xem trang web và phụ đề trên video của chúng tôi bằng tiếng Việt. Chúng tôi có danh sách phát trên YouTube về thông tin địa phương COVID-19 hoặc là coronavirus. Thì để xem những video đó, bắt đầu bằng mở ra Internet. Sau đó bấm vô website youtube.com/user/fairfaxcounty.gov/playlist. Sau đó bấm nút ở bên trên bên phải có 3 chấm. Mở cái đó ra. Bây giờ bấm Language. Nó sẽ mở ra cái danh sách ngôn ngữ. Kéo cái cục này xuống tới khi mình gặp tiếng Việt. Chọn cái đó. Rồi bây giờ nó thay đổi ngôn ngữ qua tiếng Việt trên trang web. Rồi nếu mình muốn xem video và thay đổi phụ đề qua tiếng Việt thì mình có thêm một bước nữa. Mở ra một cái video nha. Để thay đổi ngôn ngữ trên phụ đề trên video, ở dưới bên phải bấm nút tròn, bấm phụ đề, bấm tiếng Anh được tạo tự động, bấm phụ đề một lần nữa. Rồi bây giờ bấm dịch tự động. Nó sẽ mở ra thêm một danh sách ngôn ngữ. Kéo cái cục này xuống tới khi mình gặp tiếng Việt. Chọn cái đó. Bây giờ nó thay đổi ngôn ngữ trên phụ đề qua tiếng Việt. Bây giờ quý vị có khả năng để xem cái trang web và phụ đề trên video của chúng tôi bằng tiếng Việt. Những thông dịch này là bằng Google Translate thì có thể là nó không có hoàn hảo. Nếu có bất cứ gì mà quý vị không có hiểu rõ thì quý vị có thể gọi chúng tôi để hỏi câu hỏi. Số điện thoại của chúng tôi là 703-267-3511. Cảm ơn quý vị.